biệt ở xa xa xa. Tơ hồng đang nối tình duyên đôi ta, thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lên xe hoa. Ngày hai đứa đẹp duyên bên nhau, kìa xem đôi cánh bướm vàng nó đậu cành hoa mai vàng đón mùa xuân sang. Là ngày anh đến rước dâu về làng. Duyên tình tươi thắm thắm như chỉ hồng, chỉ hồng thêu phụng thêu long, thêu màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta, bà Nguyệt cũng khen hay hay khi nhìn đám cưới mình tay trong tay, hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trăm năm. Hôm nay anh và em cùng bên nhau hạnh phúc, qua bao nhiêu gian nan đắng cay ta không màng. Nay ông tơ bà Nguyệt đã cùng nhau kết nối, cho sợi dây tơ hồng mãi mãi không rời xa. Anh xin hứa cùng em sẽ vui trong hạnh phúc, đôi ta thương yêu nhau cho đến khi bạc đầu. Cho ông tơ bà Nguyệt trên cao khi nhìn xuống, thấy sợi dây tơ hồng mình nói thật không sai. Xa quê hằng mong ước ngày trở về, tôi
mang trong tim tình yêu thuở nào tràn trề. Từ ngày hai đứa cách xa, tình yêu càng thêm thiết tha. Nàng nơi quê cũ nhớ thương tôi nơi thành đô. Bao nhiêu yêu thương dành riêng gửi tặng người tình. Mong cho tơ duyên dù xa cách tình càng bền. Về quê thưa má với ba, chọn ngày lành sang cưới em. Để duyên đôi lứa thắm tươi đẹp tình cao trào. Bao nhiêu đêm tôi luôn mơ ngày lễ cưới. Em cô dâu chân chất nhưng đẹp mặn mà. Ta không giàu sang chỉ cần yêu nhau thật tâm hết lòng. Dù ngàn gian khó vẫn chung lòng vượt qua. Hôm nay vui sao niềm mơ ước thỏa nguyện rồi. Con tim nôn nao chờ giây phút mặn gặp đào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Lòng nôn nao khóa trái tim rộn ràng rạt rào. Dù ngàn gian khó vẫn chung lòng vượt qua. Hôm nay vui sao niềm mơ ước thỏa nguyện rồi. Con tim nôn nao chờ giây phút mặn gặp đào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Lòng nôn nao khóa trái tim rộn ràng rạc rào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Lòng nôn nao quá trái tim rộn ràng rạt rào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau. Lòng nôn nao quá trái tim rộn ràng rạt rào. Để làm hôn nữa thay mặt hội nhà gái và đến giờ thì xin mời hội nhà trai vào ta làm. Bằng lòng đi em, anh về quê mang lễ cao trầu. Mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu. Áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vẫn nhiều vàng vượt đầu. Son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em, vườn trái xanh màu. Gái sắc trai tài lại hiền, dâu rể duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em, mình cưới nhau liền. Hôm nay là ngày lành thánh tốt, được sự tìm hiểu của hai cháu và được sự giúp đỡ của hai gia đình vun vén. Hôm nay hai cháu Đăng Khoa và Thái Quỳnh tổ chức lễ thành hôn. Gia đình nhà trai chúng tôi còn có 6 quả lễ, nên xin họ nhà gái
được ngày được giờ để chúng tôi xin phép họ nhà gái đưa cháu Quỳnh về làm dâu gia đình họ nhà trai chúng tôi. Tôi xin phép về trình lễ. Đây là mâm trái cây, trà rượu, xôi gà, chầu cau, bánh phu thê, đây là mâm bánh ích. Em trong hai họ cũng như bạn bè của hai cháu hôm nay nhà trai mang thư chào tới xin đưa dâu. Thay mặt về họ nhà chúng tôi xin nhận lễ vật của họ nhà trai và xin nhận cháu Đăng Khoa về làm rể của ông Du và bà Hương cùng họ hàng chúng tôi. Thì xin giới thiệu với bên họ nhà gái ông bà gì ông bà Hương Cương là gì của là cô của mẹ con dâu anh chị Sơn Giang là anh trai của mẹ con dâu. Ngoài ra còn có các anh các chị ở ngoài quê đi vào trong này xin đám cho các cháu tương đối là không đủ nên là giới thiệu thì giới thiệu. Vâng, bây giờ xin phép họ nhà người gái họ nhà trai chúng tôi cũng có là gia đình chúng tôi là cô Bác Lâm ở mà Bác Lội ở trên Côn Đại Bọt đi mấy về cô Lại Dược đây gì và Dược Lâm và xã tôi là hai ông bà không ra cũng là tất cả cùng toàn thể gia đình họ nhà chúng tôi là đi quần ngoài xin phép là mời các ông các bà họ đi trong nước chuyện đâu à. Sinh thành như biển sâu núi cao ngàn năm tạc thành chữ hiếu muôn đời ghi khắc trong lòng con trải bao đắng cay chiêu chắc cho đời con ngọt ngào vùi thân nắng mưa mong muốn nhìn con bước lên cao. Cha luôn âm thầm nhưng lòng không phút giây nào nguôi. Tình nặng hơn núi bao bọc con giữa muôn trùng khơi. Mẹ là tiếng ru nuôi dưỡng con từ khi chào đời. Vậy con chỉ nhân con đánh vần cho đến em. Con đánh
hát cho người. Con giả, giả thảo, nhà ông bà ông Thắng là có dâu hèm. Và xin mời tất cả các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác, nội ngoại và anh em bạn bè đưa cháu Quỳnh về để làm lễ gia tiên và về dự tổ chức lễ thành hôn của hai cháu. Bây giờ ngày có ngày có giờ, bây giờ già tốt, gia đình nhà trai chúng tôi xin phép để mà đón cháu về. Xin cảm ơn nhà gái đã đón tiếp chúng tôi lòng nhiệt. Xin cảm ơn. Mối mai để em tôi thề
đèn thùng ưng hồng trên đôi má, chiếc áo nào xanh xanh tươi cười sao lũy tre, lũ chim trên cành đang chuyền cây líu lo, nếm thơm đồng đầy mâm quà trà sen ngát hương, mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu, gái trai trong làng chúc mừng quyền ương đó em, rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông mai đàn trai cười vui rước dâu, kia kia còn thêm vùng xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi, này dòng xi men mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời, ngày nào du huy ngày mai bé con một thằng lon con tô thắm gia đình. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc.
bạn này thôi. Cô dâu của anh đó, mình đi với bạn này, yêu bạn đó, bạn này. Nói, bạn này lại bạn này. Cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho con khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Dạ, mời bác Yên lên trao quà cho các cháu. Em hôm nay là tua sâu, ở bên anh thật vui sâu. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đi chơi. Những chiếc lá trên cao thật vui. Em hôm nay là tua sâu, không ai vui bằng em đâu. Nắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tiếp theo là xin mời Bắc Thanh ạ. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được. Tôi nhận đại diện cho Bắc Thanh. Anh mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống con, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho con khó, ta sẽ không cánh xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng có lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Quan tâm, quan tâm hai cháu. Cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Xin mời cậu ba. Xin mời dì Đạt Tư. Rồi đi anh, chị Lan Cô Tư không anh? Nhà mày dì Đạt Lan lên mừng quà cho các cháu. 16, 17 lên luôn được rồi ạ. Coi tình yêu của em đã khiến con tim của anh xiết bao dòng đời. Làm con tim anh thôi hết ra bằng lòng anh trao dâng khát khao. Một đời anh luôn ước sao gặp được người anh ước ao, và em là người anh đã khát khao chờ mong. Mùa đông trở nên ấm áp khi anh giờ đã có em bên cạnh. Mùa xuân ngập tràn nắng ấm, lũ chim ngoài sân đùa vui hót vang. Đời đẹp tươi khi có em, lòng buồn tênh khi vắng em. Người ơi giờ đây anh chỉ mong được gần em. Tình em sương như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời. Làm hôn anh lâng lâng tựa như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ
rời, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Bây giờ thay mặt hai cháu xin cảm ơn tất cả các cô dì chú bác các cụ các ông các bà đã đến mừng quà cho các con các cháu và chúc các cháu được 5 năm hạnh phúc. Tình yêu của em đã khiến con tim của anh siết bao rung động, làm con tim anh thôi hết ra bằng lòng anh trao dâng khát khao. Một đời anh luôn ước sao gặp được người anh ước, và em là người anh đã khát khao chờ mong. Tình em sáng như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời, làm hồn anh lâng lâng tựa như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ riêng mình em và bên em xa rời, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Tình em sáng như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời, làm hồn anh lâng lâng tựa như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ riêng mình em và bên em xa rời, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Xin chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu phải không anh.
sao băng bay sông đêm nay là một vì sao chiếu xa wedding. Trưa nay, đồng thời cũng xin gửi đến toàn thể quý vị khách lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Quý vị thân mến, hôm nay ngày lễ thành hôn của anh Đăng Khoa sắp như cùng chị Khánh Quỳnh. Quý vị xin phép thay mặt cho toàn thể quý vị khách xin gửi lời chúc trong năm hạnh phúc đến với cô dâu và chú rể. Và nữa, xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Dành một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chúc mừng. Giờ đây là em, người anh mất ước bao đêm.
chẳng thấy có sẽ rời. Tám. Về phía họ nhà gái, chúng tôi trân trọng giới thiệu song thân của cô dâu ông Phạm Xuân Du và bà Vũ Thị Thanh Hương. Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón thông gia hai họ. Và xin chúc mừng thông gia hai họ. Và xin mời. Xin gửi đến toàn thể quý quan khách một lời chào cảm ơn chân thành nhất. Xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Và tôi bên kia cùng trân trọng kính mời ông Trần Công Bang bước lên sân khấu để thay mặt cho gia đình hai họ có đền lời cảm ơn đến với toàn thể quý quan khách và trân trọng kính mời ông. Xin quý vị cùng dành chào vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón ông Trần Công Bang. Xin mời ông. Kính thưa hai họ, kính thưa các vị quan khách, hôm nay được sự ủy quyền của gia đình họ nhà trai và nhà gái, tôi xin trân trọng lời chào trân trọng nhất đến các quý khách. Và hôm nay được sự hiện diện của các vị quan khách và tất cả hai họ đến không bớt chút thời gian để không quản đường xá xa xôi đến với gia đình chúng tôi. Chúng tôi chân thành cảm ơn và xin chúc quý khách một năm mới an khang thịnh vượng. Xin chào. Và xin thay mặt gia đình hai họ cũng cảm ơn ông Trần Công Bằng, cũng cảm ơn những chàng pháo tay của quý vị đã chúc mừng cho thông gia hai họ chúng tôi, đặc biệt là chúc mừng cô dâu chú rể được trong năm hạnh phúc. Và nữa thay mặt cảm ơn rất nhiều. Nên tôi quý vị cũng trân trọng kính mời cô dâu và chú rể đang những sự đầu tiên đến với gia đình và trẻ hôn hai họ. Xin mời cô dâu chú rể, xin mời. Chú rể, xin mời. Vâng, xin cảm ơn anh chị. 1, 2, 3. Cảm ơn quý vị và xin mời thông gia cùng chúc thông gia. Chữ tình, chữ duyên.
Mình nữa xin chúc mừng cho thông giai họ được giao hiền và nhẹ thảo. Mình nữa xin cảm ơn hai họ rất nhiều. Và vì thức giả bắt đại diện hai họ, chúng tôi đến đây khép lại. Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Cảm ơn gia đình hai họ. Xin mời gia đình hai họ cùng trở về bản tiệc chung vui cùng với quý quan khách. Cùng nhau nâng chén rượu hồng, tình trạng ý thiết mặn nồng bên nhau. Mình nữa xin cảm ơn anh chị và xin chúc mừng. Xin cảm ơn. Lâu em đã yêu thầm anh đó mà không dám nói.
ngày ta sánh đôi, hạnh phúc nói cười, chỉ mong thế thôi. Đến tận cuối cùng, từng giây phút trôi, ánh mắt sáng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Theo anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi. Một sáng mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn đời cuối cùng. Một sân bay khi thức dậy,